Chào mọi người, hôm nay thì mình sẽ quay video review của Conny Slam. Đây, Đây nè. không biết mọi người có nhìn thấy không? Nhìn chắc là ngược rồi. Thì mình bắt đầu mở ra review luôn. Thứ nhất là một loại borat hạt này là 2k. Còn đây là hộp borat bạn mình tặng cho là thẻ lỏng. Một loại slam đôi tay, slam bạc hà. Còn trong này slam bị hư. Đó, đây này, mình sẽ quay cho các bạn nhìn rõ nha. Slam của chị Nó bị rớt ra ngoài, chắc là do đóng hộp không cẩn thận đấy. Mình sẽ bắt đầu chơi slam này ngay. Đó, rất là hay. Mình sẽ cho ra chơi luôn. Không giống slam tạm băng mà cũng không giống slam thường nữa. Mình đó, không biết là phải nói làm sao nữa. Chiến thì không chơi được cho mấy. Thì lát nữa mình sẽ quay lại tổng thể cho các bạn. Tiếp đến slam bạc hà. Slam bạc hà này thì có vẻ là rẻ hơn rất là nhiều. Mà mới kéo lên cho mọi người nhìn. Đấy. Cái profile của mình cái lục lệch đi nên mình quay không được chuẩn cho mấy. Rồi tận thân mình để đây. Slam bạc hà này, slam đôi tay. Mình hiện giờ mình đang đi lấy hàng nên là có ít slam, nên là mình lấy hàng về đại review tiếp. Slam đôi tay này, cuộn thành hoa, nhưng mà mình thấy mình không có cuộn thành hoa được. Mình phải đóng hộp ngay. Đó, đây là phần review của mình đã kết thúc rồi. Xin tạm biệt các bạn nha. Và đừng quên like và cảm ơn like và sub cho mình.